vọng với Hoa Kỳ, Tổng thống Pháp Macron triệu tập cuộc họp khẩn cấp của các nhà lãnh đạo châu Âu về Ukraine. Căng thẳng xuyên Đại Tây Dương về Ukraine đã được thể hiện vào thứ Hai, ngày 17 tháng 2, khi các quan chức Hoa Kỳ bắt đầu các cuộc đàm phán sơ bộ tại Riyadh với các đối tác Nga về lệnh ngừng bắn ở Ukraine, trong khi Tổng thống Emmanuel Macron chủ trì hội nghị thượng đỉnh Paris của các cường quốc châu Âu để thảo luận về Ukraine và an ninh châu Âu. Các cuộc đàm phán sơ bộ giữa Hoa Kỳ và Nga tại Riyadh diễn ra trước cuộc họp đã lên kế hoạch vào tuần này giữa Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov và Ngoại trưởng Hoa Kỳ Marco Rubio. Đây sẽ là cuộc họp cấp bộ trưởng ngoại giao đầu tiên giữa hai nước sau hơn 2 năm. Có những lo ngại ở châu Âu rằng Nga, thông qua các cuộc đàm phán với Hoa Kỳ, sẽ khởi động lại kế hoạch buộc Ukraine phải trung lập. Hội nghị thượng đỉnh Paris do Tổng thống Pháp Emmanuel Macron chủ trì sẽ nhằm mục đích phát thảo một kế hoạch hành động của châu Âu sau nhiều ngày họp báo hỗn loạn của chính quyền Trung và tuyên bố của Hoa Kỳ rằng châu Âu sẽ không có chỗ ngồi tại bàn đàm phán hòa bình về Ukraine. Hội nghị thượng đỉnh Paris sẽ có sự tham dự của Thủ tướng Anh Keir Starmer, cũng như Thủ tướng Đức Olaf Scholz và Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk. Pháp đã nhận được sự đảm bảo từ Anh rằng họ sẽ tham gia chặt chẽ vào mọi cuộc thảo luận trong tương lai về Ukraine. Starmer nói với tờ Telegraph vào tối Chủ nhật rằng ông đã chuẩn bị đưa quân đội Anh vào Ukraine để bảo vệ hòa bình. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết trong một cuộc phỏng vấn tại Hội nghị An ninh Munich tuần trước rằng ông nghi ngờ Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ nhượng bộ và nhắc lại cảnh báo rằng Nga đang có kế hoạch tấn công các nước NATO vào năm tới. Các nguồn tin ngoại giao châu Âu cho biết cuộc họp vào chiều thứ Hai cũng sẽ có sự tham gia của Ý và Đan Mạch, đại diện cho các nước Baltic và Scandinavia, cũng như Tổng thư ký NATO Mark Rutte và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen. Cuộc họp sẽ thảo luận về năng lực phòng thủ mà châu Âu có thể cung cấp để đảm bảo an ninh đáng tin cậy cho Ukraine, bao gồm cả kế hoạch để Ukraine được cấp tư cách thành viên NATO tự động trong trường hợp Nga vi phạm lệnh ngừng bắn rõ ràng. Hoa Kỳ cũng cho biết sẽ có hậu quả thảm khốc đối với bất kỳ bên nào vi phạm lệnh ngừng bắn.